Nguyên xin mời Mr. Carey Chambers là tổng giám đốc của công ty BĐS Home sẽ cho chúng ta cái nhìn tổng quan về thị trường tại thời điểm hiện tại và cũng như là cập nhật tình hình kinh tế và những cái chính sách giúp phục hồi kinh tế qua những cái lời chia sẻ của ông dưới thời tổng thống của Joe Biden. Xin mời Mr. Carey Chambers, và phần này Nguyên xin mời bạn Bùi Phương sẽ là người hỗ trợ phiên dịch cho tất cả các anh chị đang tham gia chương trình cũng là ngày hôm nay. Vâng ạ, Minh Phương xin cảm ơn anh Nguyên ạ. Hi Mr. Carey, we would like to listen from your updates about the real estate market. Okay, great, thank you. Please share with us. Thank you. Great, thank you. Yes. Hello everyone. My name's Carey, CEO of BĐS Home. Just before I get started, I just want to make sure everyone can see me and hear me okay. So can you give me a thumbs up if you can hear okay? Xin chào tất cả các anh chị. Tôi là Carey Chambers và tôi là tổng giám đốc của tập đoàn tổng giám đốc của BĐS Home. Hôm nay tôi rất hân hạnh được tham gia buổi hội thảo với các anh chị, và trước khi bắt đầu phần chia sẻ của mình thì tôi muốn nhìn thấy phản hồi của anh chị. Nếu các anh chị có thể nghe rõ tôi nói và có thể nhìn thấy những gì tôi đang chia sẻ, các anh chị hãy cho tôi biết ở trong khung chat nếu anh chị có thể nghe rõ và nhìn rõ tôi nhé. Okay, great. So we'll get started. Thank you. Appreciate you all being here. Xin cảm ơn các anh chị đã có mặt với tôi trong buổi hội thảo ngày hôm nay. So what I'd like to talk about today a little bit is just to give you a brief sort of idea of what's going on in the US right now, where the economy is headed, and what you can expect for the rest of the year and years beyond. Trong phần chia sẻ của mình ngày hôm nay thì tôi sẽ mang tới cho các anh chị những cập nhật mới nhất của tôi về tình hình hiện tại tại Hoa Kỳ, những kỳ vọng của các nhà đầu tư và của chúng ta trong năm 2021 tới đây và những năm sau đó. Things are changing really fast all the time now, so I think it's good to kind of check in with these updates every couple months or so. Hiện giờ thì ở Hoa Kỳ tình hình kinh tế cũng như xã hội đang có những thay đổi rất nhanh chóng, và tôi nghĩ rằng sẽ là một điều thông thái nếu chúng ta cập nhật tình hình cứ 3 đến 4 tháng một lần. So a few of the things we'll talk about, I'll speak for about 15 minutes, I think, today, and then we'll have a chance for some questions and answers. I'd like to talk a little bit about just the current state of the US economy, what President Biden is doing and what's different now, and give you some idea of what to expect in the coming year. Phần chia sẻ của tôi sẽ kéo dài trong khoảng 15 phút, và nếu anh chị có câu hỏi nào thì tôi rất sẵn lòng giải đáp sau phần trình bày của mình. Trong phần chia sẻ ngày hôm nay của tôi thì sẽ tập trung vào 3 nội dung chính. Thứ nhất là tình hình kinh tế Hoa Kỳ hiện tại. Thứ hai đó chính là những kế hoạch của chính quyền Tổng thống Joe Biden có những gì khác biệt so với chính quyền Tổng thống Trump. Và cuối cùng đó chính là những dự báo kinh tế trong năm 2021. So before we get started, just for those of you who might not know me, my name's Carey, CEO of BĐS Home. I'm a certified international wealth manager, and I'm a member of the Chartered Institute for Securities and Investments in London, England. Trước khi đi vào những chủ điểm nêu trên thì tôi muốn giới thiệu một chút về bản thân để những anh chị mà chưa biết về tôi thì có thể hiểu rõ về tôi hơn. Tôi là Carey Chambers, CEO của BĐS Home, và hiện tôi đang là một nhà quản lý đầu tư và tài sản đã được chứng nhận, và đồng thời cũng là thành viên của Viện Chứng khoán và Đầu tư chuyên nghiệp tại London, Vương quốc Anh. And tonight I'm talking to you from my home in Vancouver, Canada. Và hôm nay thì tôi đang ngồi tại nhà mình ở Vancouver, Canada, và rất là hân hạnh được chia sẻ với các anh chị. So there is good news with the economic outlook for the US. Things have really started to roar back to life in the economy. What we're really experiencing now is what we call the V-shaped recovery, right? Things came down really quickly with the pandemic. Now things are just roaring back to life. Một tin rất tốt mà tôi tin rằng anh chị đều muốn biết đó chính là sự hồi phục của nền kinh tế Hoa Kỳ. Nền kinh tế Hoa Kỳ hiện giờ thì đang khôi phục rất mạnh mẽ, và đó chính là điều mà tôi và các nhà kinh tế thường gọi đó là đồ thị phục hồi hình chữ V. Có nghĩa là trong thời gian mà dịch diễn ra thì nền kinh tế đã có sự suy giảm khá là nhanh chóng. Tuy nhiên bây giờ thì nền kinh tế đã phục hồi lại, tăng trưởng trở lại với một tốc độ cực kỳ nhanh. So there's a number of reasons why things have started to improve in the US, and one of those is that the virus is rapidly disappearing. Và lý do cho sự tăng trưởng nhanh chóng trở lại này đó chính là tình hình dịch bệnh ở Hoa Kỳ đã có những chuyển biến rất là tích cực, số lượng ca nhiễm virus đang giảm nhanh chóng.
So far, 78 million doses of the vaccine have been administered. Almost 2 million doses are being administered each day. And the President Joe Biden, has said that there'll be enough vaccine for every American adult by the end of May, very soon. Tính đến hiện nay thì đã có 78 triệu liều vaccine đã được phân phối và gần 2 triệu liều vaccine được tiêm mỗi ngày. Và theo phát ngôn của chính quyền Tổng thống Joe Biden thì chúng ta sẽ có đủ vaccine cho toàn bộ người lớn trước tháng 5 của năm nay. Not sure if you can recognize this fellow behind his mask, but that's the actor and a former governor of California, Arnold Schwarzenegger, getting his dose of the vaccine. Và nếu anh chị nhận ra khuôn mặt của một diễn viên rất nổi tiếng, người đang trong bức ảnh và đang đeo chiếc mặt nạ đấy ạ, đó chính là một diễn viên phim hành động và trước đây đã là thống đốc của bang California, diễn viên Arnold Schwarzenegger. So just a couple days ago, this is what the governor of Texas wrote on Twitter. He said, "I just announced Texas is open 100%, everything. I also ended the statewide mask mandate." Và tôi muốn chia sẻ một dòng Twitter của thống đốc bang Texas với anh chị. Bang Texas gần đây thì đã thông báo rằng họ đã mở cửa 100% trở lại và thời kỳ mà mọi người đều phải đeo mặt nạ thì đã chấm dứt. So what does that mean? That means that he's taking Texas back to what it was in 2019. You can have 50,000 people watching a football game. You can pack thousands of people in to watch a concert. Restaurants, no restrictions. You don't have to wear a mask. He wants everything to be back to the way it was. Và ý nghĩa của thông báo này đó chính là bang Texas sẽ trở lại trạng thái hoạt động bình thường của nó vào năm 2019. Điều đó có nghĩa là anh chị sẽ thấy hàng nghìn người đi xem bóng chày trở lại, các nhà hàng được mở cửa trở lại và mọi người dân ở đây sẽ không cần phải đeo mặt nạ nữa. Tất cả mọi hoạt động sẽ được diễn ra một cách bình thường. Now, some of the other states are taking a little bit more gradual approach, but everything is getting back to normal. Khi mà tôi nhìn nhận vào những thông báo như thế này của các chính quyền bang thì tôi đánh giá đó là một sự hồi phục dần dần. Nó sẽ hứa hẹn sự phục hồi cho các bang, thành phố khác trên toàn nước Mỹ. So let's talk a little bit about what the economy is expected to do this year. According to Goldman Sachs, they're expecting about 7% growth in 2021, economic growth. Sau đây thì tôi sẽ đi sâu hơn một chút vào các chỉ số của nền kinh tế. Thì theo các chuyên gia kinh tế dự đoán, kinh tế của nước Mỹ trong năm nay sẽ tăng trưởng khoảng gần 7%. It's a very, very high number. That's the highest rate of growth in the US for more than 30 years. Just for comparison, if you look back to 2019, pre-pandemic, that year there was 2.2% growth. So it's a very, very high rate, 6.8%. Và tốc độ tăng trưởng này là mức cao nhất trong vòng hơn 30 năm vừa qua. Và nếu anh chị nhìn lại con số 2.2% của năm 2019 thì anh chị sẽ thấy được tốc độ tăng trưởng kinh tế của năm nay là một con số ấn tượng như thế nào. So there's a number of reasons why the economy is going to boom in 2021, and we're starting to see that happening now. And I'll take you through a couple of those reasons. Và có một số lý do thúc đẩy cho sự tăng trưởng cực kỳ mạnh mẽ này. Và sau đây thì tôi sẽ chia sẻ với anh chị một vài lý do quan trọng trong số đó. Over the last couple of weeks, the US stock market has hit its highest levels ever. And now the stock market is not really a perfect indicator of the economy, but it does look to the future. Typically, it looks to the future 6, 12 months, maybe even 2 years. So what the stock market is telling us is that the country is going to be doing very, very well 6, 9, 12 months in the future. Nếu anh chị nhìn vào thị trường chứng khoán thì trong tuần trước thị trường chứng khoán đã đạt một mức cao mới và trong thời điểm rất là khó khăn và nhiều biến động như hiện tại thì chỉ số của thị trường chứng khoán là một chỉ số mà chưa chắc đã đánh giá được đủ 100% tình hình của nền kinh tế. Tuy nhiên, nó vẫn là một chỉ số rất đáng tin cậy nếu anh chị nhìn vào sức khỏe của nền kinh tế trong vòng 6 tháng đến 2 năm tới. Và với việc tăng trưởng như thế này của thị trường chứng khoán thì tôi có thể dự báo rằng đây chính là một dấu hiệu của nền kinh tế sẽ phát triển mạnh mẽ trong vòng 6 tháng, 9 tháng và 12 tháng tới. There's another reason why the economy is doing well, and this is really going to be a big part of it, is that President Biden is going to be
signing a bill that will allow $1.9 trillion of economic stimulus being put into the economy. Một lý do khác khiến cho các nhà chuyên gia tin tưởng rằng nền kinh tế sẽ phát triển rất mạnh mẽ trong năm 2021 đó chính là thông tin về một gói cứu trợ kinh tế trị giá 1.900 tỷ đô được thông báo đã được phê duyệt bởi chính quyền Tổng thống Joe Biden. So a lot of this money is going to be given to the US public in the form of just direct checks. Basically, the government will send you a check for $1,400. If you have kids, you might get a little bit more. There's also going to be loans and other incentives made available to keep businesses going. So it's a lot of money being injected into the economy. Huge number. Và số tiền này sẽ được sử dụng ra sao? Phần lớn số tiền này sẽ được bơm trực tiếp vào cuộc sống cho những người dân tại Hoa Kỳ dưới hình thức là séc trực tiếp. Điều đó có nghĩa là mỗi người dân Hoa Kỳ sẽ nhận được một tấm séc trị giá 1.400 đô la và nếu mà một người có con nhỏ thì có thể là trị giá của tấm séc sẽ lớn hơn một chút. Và một dạng thứ hai đó chính là các khoản vay để giúp đỡ các doanh nghiệp nhỏ duy trì và phát triển lại hoạt động kinh doanh của mình. Và tôi có thể nói rằng đây là một liều vaccine cực kỳ hữu hiệu cho nền kinh tế Hoa Kỳ trong năm 2021. Yeah, when I was typing this in on the computer, I almost had to double check the number of zeros. I had to count them a couple times. There's so many zeros on that 1.9 trillion. Và một câu chuyện vui chia sẻ với anh chị đó chính là khi tôi chuẩn bị slide thuyết trình này của mình, khi tôi điền con số này vào thì tôi đã phải kiểm tra lại rất nhiều lần bởi vì là có quá nhiều số không trong con số 1.900 tỷ đô.